Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức bánh này rất là ngon luôn. Bánh mềm ẩm và thơm phức, không có cần dùng đến lò nướng. Chỉ với cái chảo thì mình thấy ai cũng sẽ có bánh ngon ngay tại nhà thưởng thức. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm ha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 300g bột mì đa dụng. Thì các bạn dùng hiệu nào cũng được, lượng khoảng 2 chén á. 300ml sữa tươi luôn ha, là tương đương á, 1 bột và 1 sữa. Sữa tươi có đường hay không đường gì cũng được luôn. Mình có thêm nửa muỗng cà phê muối nữa nè. 1 muỗng cà phê men khô, men ngọt, loại men làm bánh mì thì bấm vào góc trái video để mua ha. 1 muỗng canh đường. Đầu tiên mình cho 4g men vào thau. 1 muỗng canh đường. Cùng với 300ml sữa tươi, mình dùng có đường luôn. Các bạn sẽ trộn sơ lên cái để cho đường nó tan ra, nó hoạt động tốt hơn á. Còn nếu mà các bạn men mà để lâu quá thì cái bước khuấy này á, mình đậy kín chờ 10 phút, nếu thấy á, nó nổi đều lên trên mặt là men còn hoạt động. Sau đó thì mình cho 2 chén bột mì vô. Mình thêm muối vô luôn nè. Và cũng trộn đều lên ha. Cái cách làm này mình thấy rất là nhanh. Chỉ cần mình trộn bột, không có cần phải nhồi, không cần phải động tay vào bột luôn. Mà bánh vẫn mềm ẩm và xốp, ăn cũng cực kỳ ngon luôn á. Thay vì các bạn làm bánh mì á, là mình phải nhồi bột rất là lâu. Mình làm phần bột này rất là nhanh, trộn cái là ủ à. Rồi bây giờ sẽ đậy kín. Nếu mà trời nắng á, thì các bạn chờ 1 tiếng, còn trời hơi mát thì để 2 tiếng. Mình có ở đây một gốc cà rốt nè. Các bạn sẽ xắt cho nó mỏng mỏng ra ha. Rồi cái mình xắt sợi lại, sau đó thì mình xắt hạt lựu lại cho nó đều đều. Thì cái phần cà rốt mình trộn vào trong phần bột á, bánh của mình nó sẽ có chất xơ. Cùng với rau củ mình ăn nó cũng không có bị ngán và lại tốt hơn cho cơ thể nữa. Mình có tiếp một cái cây lạp xưởng khô ha. Lạp xưởng này ở trong kênh mình cũng có bán, các bạn bấm vào góc trái video có hiện sản phẩm á, bấm vào xem, mua ủng hộ mình với ha. Mình xắt ra cho nó đều đều. Lạp xưởng khô, nửa mỡ nửa nạc, ăn cũng ngon. Hành tím mình dùng 1 củ, cũng xắt lát mỏng mỏng, rồi một chút nữa cái mình băm lại. Nếu mà các bạn muốn xem thêm sản phẩm nhiều hơn thì bấm vào ảnh kênh, chuyển đến cửa hàng á, thì xem nhiều hơn. Các sản phẩm mình để sẵn ở trong cửa hàng kênh mình á. Quay trở lại phần bột, mình đã để được 1,5 tiếng đồng hồ. Bây giờ mình thấy nó nở lên gấp đôi. Sẽ tháo cái màng bọc ra. Phần bột nó nở vậy là ngon nha. Còn bột mà chưa nở thì các bạn cứ chờ tiếp. Còn nếu mà để hoài nó không nở là do men nó không còn hoạt động á. Khuấy đều lên. Mình dùng ở đây là thịt nạc ha. Cũng cho vô đây luôn, thịt nạc xay ra. Lạp xưởng hồi nãy sắc nè, cũng cho hết trực tiếp vô luôn. Cà rốt. Mình làm cái kiểu này mình thấy á, làm kiểu thập cẩm nhưng mà ăn ngon, giống như là ăn bánh pizza vậy đó. Hành tím cũng cho hết vô luôn. Rồi cái hành lá hồi nãy mình xắt ra nè. Tất cả các nguyên liệu mình cứ cho hết trực tiếp vào cái mình trộn mà. Không có cực gì hết á. Bột phải hơi lỏng lỏng thì bánh của mình ra nó mới xốp ngon nha. Mình cứ trộn đi, không có sợ nó quá mềm đâu. Bột mà cứng quá là ra cái bánh nó sẽ hơi khô. Nên là mình cứ trộn cho nó ẩm ẩm. Phần bột mình trộn xong thì mình thấy nó sẽ hơi lỏng lỏng ra vậy nè. Các nguyên liệu là mình đã nêm sẵn gia vị. Mình làm cái chảo cho nóng, thoa một ít dầu ở bên dưới. Rồi bây giờ các bạn sẽ gót cái phần bột vô. Phần bột này mình chia ra làm 2 lần để nướng ha. Nướng trên chảo. Các bạn thích cái bánh hơi lớn thì dùng chảo lớn, còn thích bánh nhỏ thì dùng chảo nhỏ à. Dàn cho cái mặt nó hơi phẳng phẳng ra. Thì cái bánh của mình chút nướng lên nó đẹp. Rồi, các bạn nhớ để lửa thiệt là nhỏ ha, cho bánh nó chín. Và trong khi nướng thì mình đậy nắp lại, không thôi là nó không có chín kỹ ở bên trong, chín giữa bánh đâu. Và nhớ xoay cái chảo, do là mình nướng bếp ga, xoay cái chảo xung quanh để bánh nó chín kỹ. Mình nướng mình kiểm tra ha,
Thấy cái phần bột nó khô vậy nè, ở bên dưới nhớ xem chừng coi nhớ nó vàng á, thì mình trở cái mặt, chứ không thôi các bạn để hoài là nó sẽ bị cháy khét. Rồi vậy là vừa lắm rồi nè, vàng thơm luôn. Nướng tiếp một mặt nữa cho bánh nó chín ngon. Bánh 2 lần nướng là nó đã chín thơm lắm rồi. Mình lấy nó ra xong rồi cái mình nướng tiếp cái bánh thứ hai. Đó, nhìn hấp dẫn quá chừng luôn. Một ổ bánh mì thập cẩm thơm phức. Phần bột còn lại các bạn cũng cho vô mình nướng. Một ổ bánh này mình nướng khoảng 15 phút là nó chín nha. Còn nếu không thích nướng chảo thì các bạn quét dầu vào trong khuôn rồi mình nướng lò cũng được luôn. 180 độ, khoảng 20 phút lửa trên dưới. Bánh thơm phức luôn nè. Và do là bánh này mình nướng mỏng nên nó nhanh chín. Các bạn nướng dày là nó sẽ hơi lâu hơn nha. 2 cái ổ bánh quá trời ngon luôn. Chảo mình dùng chỉ có 18 thôi, nên là ra cái ổ bánh nó cũng gọn gàng. 2 ổ bánh xuất sắc luôn á. Thơm lắm. Nướng ra là thơm bát ngát. Và nó ngon nữa. Làm chút xíu thôi à. Các bạn làm sẵn cũng có thể cất tủ đông. Sáng á, mình đem ra mình làm nóng lại là ăn sáng được nha. Nó mềm và nó ẩm lắm. Cầm lên cái bánh đó là cảm nhận cái độ xốp luôn á. Bánh nở ngon ha, không cần phải nhồi bột gì hết á. Mình làm kiểu này giống như là ăn bánh pizza vậy đó. Có thêm rau củ bên trong, thêm lạp xưởng nữa, đầy đủ dinh dưỡng và có thịt nữa ha. Còn ngoài ra các bạn cũng có thể thêm tôm khô tùy ý thích à. Hoặc là tép tươi mình băm ra cũng ngon luôn á. Nhưng mà nếu mà tép tươi là các bạn phải xào sơ á, chứ không thôi nó không được thơm. Mình sẽ cắt ra. Một ổ bánh này sẽ ăn được 2 người là ăn no luôn nha. Một bữa sáng đầy đủ dinh dưỡng, tiện lợi, nhanh chóng, gọn gàng nữa. Bánh xốp mềm cực kỳ luôn. Mình cho thêm muối và đường á, thì mình thấy nó cũng vừa ăn rồi. Các bạn đừng có làm mặn quá ha, tại vì ở trong lạp xưởng nó cũng có cái vị mặn đó. Mình làm vừa vừa ăn vậy á, là nó ngon. Bánh xốp quá chừng luôn á. Xốp mềm và bông. Cầm lên nó giống như cái bánh bông lan. Bẻ ra ăn thì nó giống hệt cái bánh mì hamburger. Một cái cách làm mới từ bánh pizza mà mình không có cần phải nhồi bột, không có cần phải cán bột cho nó cực công. Chỉ cần mình trộn bột lỏng, bánh thập cẩm, gọn gàng mà ngon. Thì mình chúc các bạn ai cũng có được món bánh ngon ngay tại nhà thưởng thức cho bữa sáng hoặc là bữa tối. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Chúc các bạn ngon miệng, đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình. Mua thêm các sản phẩm ở trong kênh thì bấm vào góc trái video mua ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.